Hi everyone, xin chào mọi người. Ngày hôm nay mình sẽ có một trải bài cho các bạn mang tên đó là thông điệp tình yêu dành cho các bạn. Lúc này là gì? Chúng ta cùng bắt đầu thôi. Thông điệp tình yêu dành cho các bạn đang nghe video là gì? Thông điệp tình yêu dành cho các bạn. Thông điệp tình yêu dành cho các bạn đang xem video. Thông điệp tình yêu dành cho các bạn đang xem video. Thông điệp tình yêu dành cho các bạn đang xem video. Thông điệp tình yêu dành cho các bạn xem video. Thông điệp tình yêu dành cho các bạn. Thông điệp tình yêu dành cho các bạn đang xem video. Ở đây mình có lá The Fool như thế này thì cho thấy rằng là các bạn là những cái người mà bắt đầu có một cuộc hành trình phiêu lưu ở trong cuộc sống của mình. Có thể các bạn đang bắt đầu một công việc mới, hoặc là các bạn đang có một cái tình cảm mới nào đó ở trong lòng các bạn, hoặc là các bạn là người mà mới chập chững trưởng thành và mới học cách yêu và học cách mà có thể đón nhận được những bài học ở trong cuộc sống. Và các bạn là cái người sẵn lòng mở rộng cái tấm lòng của mình, mở rộng cái con mắt của mình ra để ngắm nhìn thế giới, để học hỏi về những điều mình chưa biết, để khám phá thế giới. Cùng với hình ảnh của những cái dòng sông, vách núi như thế này cho thấy các bạn là người rất là yêu thiên nhiên. Các bạn thích thể dành thời gian cho mình có thể ở gần thiên nhiên, gần gũi thiên nhiên để mình có thể chữa lành, để mình cảm thấy cơ thể, con người và tâm hồn mình thanh mát, tươi mát và thanh dịu, và để cho mình có cơ hội được chữa lành. Với một cái năng lượng rất là đẹp như thế này thì khi mà mình thấy cái lá Four of Cups như thế này, mình cho thấy rằng là các bạn đã trao đi cái tình cảm của mình cho một ai đó. Tuy nhiên người đấy thì đã có rất là nhiều những cái sự lựa chọn và người ta chưa lựa chọn cái chiếc cốc của bạn. Và điều này thì là một cái điều khá là buồn. Tuy nhiên thì có thể là một cách giải nghĩa khác, đấy là cái nhân vật ở trong này cần phải dành nhiều thời gian hơn để thiền, có thể thiền định ở trong thiên nhiên. Ví dụ như các bạn dành thời gian đến công viên, các bạn dành thời gian đến những cái nơi chùa chiền, hoặc là nhà thờ, hoặc là những cái nơi mà gần gũi với đất mẹ, để các bạn có cái thời gian để nối đất, down to earth, để các bạn có được cái không gian và thời gian làm cho các luân xa của các bạn được hài hòa, được tuôn chảy một cách flow theo vũ trụ, được tuôn chảy một cách rất là mượt mà như thế này. Ở đây mình có lá The Temperance ngược, cho thấy rằng là cái hành trình của các bạn, hành trình chữa lành của các bạn nó chưa kết thúc. Các bạn vẫn đang học cách để chữa lành cho bản thân mình, dành nhiều cái thời gian để cân bằng ở trong cuộc sống. Và cái lá này cũng cho thấy rằng là thay vì các bạn trao đi cái tình yêu thương của mình đến những cái người khác một cách quá sớm, thì các bạn có thể trao đi cái tình yêu này đến bản thân của các bạn. Và các bạn dành ra cái thời gian của mình để thấu hiểu bản thân, dùng từ đó thì cái trí tuệ của các bạn nó khởi sinh, các bạn biết học cách thương lấy cái thân mình và thương lấy người khác. Thì khi đấy cái lá này nó sẽ đẹp như thế này, nó sẽ kiểu đứng thẳng đứng lên như thế này. Các bạn sẽ thấy là các bạn giống như một cái người mà có nhiều năng lượng đẹp, dồi dào, năng lượng lành, để các bạn có thể chữa lành cho chính bản thân các bạn. Sau đó cái nguồn năng lượng đó sẽ được lan tỏa và nó chữa lành cho cái môi trường sống và chữa lành cho những cái người xung quanh của các bạn nữa. Ở đây mình có lá The Queen of Wands ngược như thế này. Nếu như thông thường thì cái lá này nó là lá mà một vị nữ hoàng có thể chăm sóc cho bản thân mình rất tốt, là một người quyến rũ, có nhiều lửa, đam mê, sẵn sàng có thể đứng ở trên cái cương vị, cái vị trí, cái hào quang, cái sức mạnh, cái năng lực của cô ấy, và tỏa ra ánh sáng rực rỡ và không cần phụ thuộc vào ai cả. Tuy nhiên khi nó ngược như thế này thì cho thấy rằng là các bạn chưa ở trong vị trí đó, các bạn vẫn còn đang có những cái nỗi buồn, có những cái sự chưa thấu hiểu bản thân, còn có một cái điều gì đó nó khúc mắc ở trong các bạn mà các bạn chưa tìm ra cái ngọn lửa bên trong mình, các bạn chưa chạm vào cái đam mê của bản thân mình, và các bạn cảm thấy hoang mang, mông lung về cái sự lựa chọn của bản thân, về cái vị trí của bản thân mình ở trong cuộc sống, ở trong xã hội.
thì mình thấy ở cái lá này nó nằm ở dưới lá Four of Cups, cho thấy rằng lời khuyên của vũ trụ đấy là các bạn hãy từ bỏ hay là buông bỏ những cái điều không phù hợp trong cuộc sống của các bạn. Các bạn sẽ đạt được cái sự tự do tự tại như cô gái này, như vị nữ hoàng này, cầm trong mình cái thanh kiếm nó rất là thẳng tắp như thế này, và sẵn sàng rời bỏ và cho đi và cho qua những cái điều nó không còn tích cực, nó không còn góp phần vào trong cái hành trình phát triển tâm linh, phát triển cá nhân của các bạn nữa. Thì các bạn sẽ đạt được một cái trạng thái nó vô cùng đẹp như thế này, một cái sự tự tin vững chắc ở trong cái vị trí của bản thân, và tin tưởng vào bản thân, hoàn toàn tin tưởng vào vũ trụ, và bước đi một cái cách rất là dũng mãnh, rất là mạnh mẽ và vững vàng. Ở cuối chúng ta còn có lá The Towers, cho thấy rằng là cái chu kỳ mà các bạn đi nó đã đến một cái thời gian cần có sự thay đổi rồi. Và đây là một cái sự can thiệp của vũ trụ mà không thể tránh được. Đó là những cái điều thay đổi nó đang đến và nó sẽ đến. Các bạn cần phải chuẩn bị tinh thần cho điều này. Đó chính là ở đây các bạn thấy có 2 người bay ra khỏi tòa tháp như thế này, và bên trên này có nhiều sấm sét, nó rất là cảm giác nặng nề. Tuy nhiên đây cũng là một cái sự thay đổi tích cực. Đó chính là nó sẽ đưa các bạn tới một cái kết quả nó tích cực hơn, nó đẹp đẽ hơn, thay vì các bạn cứ vòng qua vòng lại ở trong cái môi trường cũ, kết nối với những con người cũ. Thì đã đến lúc các bạn được vũ trụ đưa ra lời khuyên và được vũ trụ tham gia vào, góp tay vào để dẫn các bạn đi tới một cái nơi khác hơn, để các bạn có một cái sự chuyển biến ở trong cuộc sống của mình, nó theo cái chiều hướng tốt đẹp hơn, theo cái luật phát triển của tự nhiên. Và ở cuối bộ bài như thế này thì mình có thể thấy rằng là đây là một cái lá Seven of Cups, tức là có rất nhiều cái sự lựa chọn được đưa ra. Trong đó thì có nhiều những cái sự đam mê, nó hơi bị mơ mộng một cách viễn tưởng ở đây. Tức là các bạn có những cái sự nhìn nó bị mông lung, các bạn không nhìn ra rõ sự thật. Nó có những cái sự thật bị che khuất ở đây. Ví dụ như các bạn nhìn thấy hào quang, sự nổi tiếng này, rồi có con rắn này, rồi thì những tòa tháp, rồi thì danh vọng, hào quang các thứ. Tuy nhiên thì nó lại mờ ảo, tức là nó không phải là sự thật. Cho nên là vũ trụ đang giúp các bạn có thể nhìn ra được cái sự thật đó và đưa ra sự lựa chọn đúng cho mình, thay vì các bạn đeo một cái cặp kính màu hồng và nhìn cái sự thật đó nó ra một cái hiện tượng khác, nó lại không phải là sự thật. Ví dụ như một ai đó đối xử không tốt với các bạn, nhưng các bạn lại nghĩ rằng là đó là bởi vì các bạn chưa tốt. Không phải như vậy. Nếu như một ai đó đối xử không tốt với các bạn, đấy là cái sự phản chiếu về con người của họ, chứ không phải là con người của bạn. Ví dụ như vậy. Và khi cái người đó, ví dụ người đó đưa ra một cái sự lựa chọn về tình yêu, họ chọn một cái người khác thay vì họ chọn bạn, thì không có nghĩa bạn là một cái người không đủ tốt. Chỉ có điều nó chỉ là cái người đấy họ có một cái sự lựa chọn bằng cái ánh mắt của họ, bằng cái quan điểm, bằng cái nhân sinh quan, thế giới quan của họ mà họ đưa ra cái sự lựa chọn đó. Còn bản thân của các bạn, mình có thể khẳng định là các bạn là những cái người giàu cái lòng yêu thương và lòng trắc ẩn, giàu cái tình nhân ái dành cho cuộc đời, dành cho thế gian, dành cho cái người mà bạn chọn để yêu. Vì thế cho nên các bạn xứng đáng với cái sự lựa chọn chính xác, với cái người mà thật lòng yêu các bạn. Và nhớ, với cái sự thay đổi như thế này thì cái câu chuyện tình cảm của các bạn tiếp theo nó có một cái sự chuyển biến, và nó sẽ đi theo cái chiều hướng tích cực ở đây. Và các bạn hãy tin tưởng vũ trụ. Mặc dù cảm giác khi mà các bạn gặp The Tower nó không hề đơn giản, nó sẽ rất là khó khăn. Nó cảm giác là các bạn cảm thấy bơ vơ, lạc lõng, các bạn không biết rồi sẽ đi đâu về đâu, các bạn sợ hãi về tương lai, các bạn cảm thấy mọi thứ nó mơ hồ, nó mập mờ, và các bạn cứ muốn quay lại cái mối quan hệ cũ, hoặc các bạn muốn quay lại cái vòng chu kỳ cũ. Thì đây là một cái lời nhắc nhở từ vũ trụ là không phải sợ. Khi mà các bạn cảm thấy các bạn lo lắng, các bạn cảm thấy trống rỗng ở trong bản thân, thì các bạn hãy nhớ là vũ trụ yêu thương các bạn, vũ trụ ở ngay bên cạnh các bạn, và các vũ trụ trấn an các bạn. Vũ trụ nói rằng vũ trụ yêu con, vũ trụ thương bạn, vũ trụ sẽ làm đủ mọi cách để bạn có thể vượt ra khỏi cái giới hạn của bản thân, để các bạn có thể chạm đến được cái ánh sáng, cái hào quang mà các bạn xứng đáng. Mình sẽ sử dụng một số lá Oracle như thế này. Thông điệp tình yêu. Thông điệp tình yêu dành cho các bạn đang xem video.
thông điệp tình yêu dành cho các bạn đang xem video. Thông điệp tình yêu dành cho các bạn đang xem video. Chúng ta có lá New Love. A new person has stirred your romantic feelings. Ở đây chúng ta có một cái lá liên quan đến tình yêu mới. Ở đây là một cái lá mà mình nghĩ là các bạn sẽ rất là thích, bởi vì rằng là nó nói về một cái tình yêu trong trẻo, một tình yêu mới lạ đang chờ các bạn ở phía trước. Hoặc là các bạn đã gặp cái người này rồi, tuy nhiên rằng là người này họ có cái cảm xúc dành cho bạn, có cái sự giống như trong tiếng Anh là nói là butterflies in stomachs, kiểu như là một cái tình yêu mà nó có cái sự kiểu bối rối khi mà gặp nhau, cảm thấy rất là muốn tán tỉnh người kia, muốn gần gũi người kia, tìm hiểu về nhau, tìm hiểu về những thói quen, những sở thích đáng yêu của nhau. Thì đây là một cái lá bài rất là dễ thương như vậy. Và ở đây thì có hình của một cô gái mà xung quanh có rất nhiều thiên thần nhỏ xung quanh như thế này, giống như là người đó dẫn đường để người đó tác hợp cho bạn và một cái nhân vật mới nào đó. Thì đây là một cái lá truyền tải cho các bạn cái niềm tin, hy vọng về việc rằng là các bạn không sợ về việc là các bạn không có người yêu ở tương lai. Nếu như các bạn đang luẩn quẩn ở vòng xoay cũ thì các bạn tin tưởng rằng là các bạn sẽ có một cái tình yêu nó tuyệt đẹp hơn. Khi mà các bạn đã thoát ra khỏi cái vòng tình yêu cũ rồi, mình biết rằng là khi ở trong một mối quan hệ mà nó không có lành mạnh, nhưng mà các bạn ở bên cạnh nhau và các bạn có cái sự quấn quýt vào nhau, thì khi mà rời xa cái người kia thì các bạn sẽ cảm thấy cô đơn, lẻ bóng, lẻ loi và các bạn sẽ bối rối rất nhiều. Tuy nhiên thì khi mà các bạn đã bước qua được cái giai đoạn đấy rồi thì mọi thứ nó trở nên nhẹ nhàng hơn. Các bạn sẽ cảm thấy thong dong tự tại, các bạn độc thân mà các bạn vẫn vui. Khi đó chính lúc mà các bạn vui vẻ như vậy cũng là lúc mà các bạn thu hút vào mình những cái tình yêu mới, những cái điều mới hơn, những cái sự ngọt ngào, những cái sự trù phú ở trong cuộc sống. Ở đây mình có lá Calling in your soulmate, tức là your prayers, affirmations and visualization helps bring you together. Ở đây là một cái lá mà mang tính chất là thu hút hay là manifestation, tức là luật hấp dẫn đó. Và khi mà dùng cái lá này thì các bạn có thể gọi cái người soulmate của các bạn vào trong cuộc sống của các bạn ở tương lai. Các bạn sẽ dùng luật hấp dẫn giống như các bạn visualize, các bạn hình dung về cái người mà các bạn thích, các bạn viết ra cái gu mà các bạn thích, các bạn viết ra những cái mong muốn mà các bạn có, các bạn thấy và các bạn mong muốn có cái người mà các bạn yêu ở trong tương lai. Hoặc là các bạn muốn thu hút một cái người cụ thể nào đấy thì các bạn cũng hãy viết những cái điều mà các bạn mong muốn thấy ở cái người đó. Tuy nhiên thì mình khuyến khích các bạn là hãy lựa chọn, cái sự lựa chọn đấy là các bạn thu hút một cái người mà không cần phải là người cụ thể, thì khi đó vũ trụ sẽ ban đến cho các bạn nhiều cái sự lựa chọn mà các bạn có thể tha hồ lựa chọn, thay vì các bạn bấu víu vào một người cụ thể thì nó sẽ làm cho cái năng lượng các bạn bị ách tắc và nó không phải là cái sự lựa chọn tốt nhất. Tuy nhiên cũng tùy vào sự lựa chọn của các bạn. Nếu như các bạn muốn thu hút một người cụ thể thì mình có thể không thể can thiệp vào được, bởi vì đấy là cái tự do ý chí của các bạn và là mong muốn của các bạn. Tuy nhiên mình vẫn khuyến khích các bạn có thể là dùng luật hấp dẫn để thu hút một cái người mà xứng đáng với các bạn, với những cái đặc điểm mà các bạn muốn có. Thậm chí cái người đấy còn tốt hơn cái người cũ của các bạn rất là nhiều. Nó có thể xảy ra cái trường hợp như vậy. Đấy là trải nghiệm mà mình muốn khuyến khích và động viên và đưa ra lời khuyên cho các bạn. Còn cái lá cuối cùng ở đây mình có codependency, là cái lá mình rất là hay thấy ở trong cái trải bài gần đây, đấy là cái sự phụ thuộc, addictions affecting your romantic life. Đấy là còn cái sự phụ thuộc, các bạn vẫn còn cái sự phụ thuộc vào nhau, hoặc là bản thân một trong hai người phụ thuộc vào cái người kia. Thì cái điều này nó sẽ đem lại cho cái cảm giác mà các bạn bị động rất là nhiều. Các bạn không được chủ động ở trong cuộc sống, chủ động lựa chọn tình yêu của mình, chủ động được lựa chọn công việc của mình chẳng hạn. Thì cảm giác là các bạn cứ luôn luôn phải chờ mong cái người kia, luôn luôn phải mong cái người kia phải đáp ứng cho mình thêm cái tình cảm, mong là cái người đó sẽ thương mình hơn, yêu mình hơn, thể hiện nhiều hơn. Nhưng mà các bạn thường với cái năng lượng này là các bạn sẽ không đón nhận được cái điều đó, bởi vì các bạn có lẽ là đã đang ở trong một mối quan hệ, hoặc là với một cái năng lượng đấy là
cả hai người đều ở trong năng lượng thiếu thốn. Nó chưa ở cái năng lượng dồi dào, cái năng lượng abundant, cái năng lượng mà đã tràn ngập cái tình yêu thương, tràn ngập cái sự trù phú trong tâm hồn của các bạn. Cho nên các bạn cảm thấy thiếu thốn và các bạn bấu víu vào nhau. Thì khi mà hai cái năng lượng thiếu thốn này nó gặp nhau thì nó sẽ không thể đem lại cái sự trọn vẹn được, cái sự trọn vẹn ở trong tình cảm được, mà nó rất là bí bách, nó rất là hạn hẹp. Nó giống như là các bạn không được yêu thương, không được cập bến ở bờ sông, hay là những biển đại dương. Tình cảm của các bạn nó hạn hẹp giống như là một cái ao tù chẳng hạn. Nó rất là khó chịu như vậy và nó ức tách, nó ách tắc rất là nhiều như thế. Cho nên là ở cuối bộ bài mình có pay attention to the red flags, the signs are cautioning you. Thì ở cái lá này mình thấy rằng là ở trong cái nhân vật mà các bạn họ tiếp cận các bạn, hoặc là ở trong mối quan hệ với các bạn, thì hãy để ý những cái red flags, tức là những cái dấu hiệu đỏ ở đây, dấu hiệu báo những cái điều không có tốt ở trong mối quan hệ đấy. Cái cách mà người ta đối xử với các bạn, hay là cái cách mà người ta sống, nó ảnh hưởng đến các bạn như thế nào, ảnh hưởng đến mặt thể chất và tinh thần, cả hai cái điều đó. Thì đấy là cái điều mà mình muốn nhắc cho các bạn về cái mối quan hệ của các bạn, hoặc là cái năng lượng hiện tại của các bạn. Thông điệp tình yêu, mình sẽ trả một số lá oracle nữa thôi. Thông điệp tình yêu dành cho các bạn đang nghe video. Thông điệp tình yêu dành cho các bạn đang xem video. Wow. Rồi đây. Ở đây một cái điều tuyệt vời nữa đấy là có cái lá New Love và xuất hiện một lần nữa luôn. Vừa rồi đã có một New Love rồi và đây là New Love tiếp theo. Embrace an opportunity for love in your work prospects or for spiritual growth. Đây chính là một cái lá khẳng định cho các bạn biết là rằng là chắc chắn rằng là các bạn có cơ hội cho những cái tình yêu mới ở trong tương lai, khi mà các bạn đã từ bỏ những cái rào cản, rồi thì những cái vòng lặp nó không tốt đẹp nữa. Chắc chắn là tình yêu mới nó vui vẻ hơn sẽ đến với các bạn, nó sẽ ngọt ngào hơn, nó sẽ trọn vẹn hơn. Và ở đây thì các bạn hãy đón nhận cái điều này bằng cách rằng là các bạn buông những cái điều cũ và các bạn mở rộng vòng tay, và các bạn sẵn sàng đón nhận những điều mới. Thì những cái điều tích cực này nó đang đến với các bạn, nó đang chào các bạn rồi, nói rằng là tôi đang đến đây, bạn ơi tôi đang tới đây, và tôi là những phần quà dành cho các bạn, tôi là những điều tuyệt vời dành cho bạn. Bạn hãy mở rộng vòng tay để có thể đón nhận tôi vào cuộc sống của bạn. Thì những phần quà này đã đến với các bạn rồi, không chỉ về câu chuyện tình yêu thôi nhé. Nó có thể liên quan đến cái công việc, sự nghiệp, rồi thì việc học hành của các bạn, rồi thì những cái ước mơ của các bạn như thế nào đó, nó đang tới rồi. Và các bạn hãy mở rộng vòng tay yêu thương của mình, đón chào thế giới, trở nên yêu đời hơn, yêu cuộc sống hơn, và lựa chọn những cái sự khám phá mới về trong cuộc sống của các bạn. Ở đây mình có lá like, attract like. If you long for more love, be more loving. Thì cái lá này nói về cái việc rằng là nếu các bạn có muốn cái tình yêu nó tràn ngập vào trong cuộc sống của các bạn, thì các bạn hãy trở nên yêu thương hơn. Thì mình nói rồi, các bạn hãy trở nên yêu thương nhiều hơn đối với bản thân của các bạn, đối với những cái người thân yêu xung quanh của các bạn, đối với cuộc sống nói chung. Thì khi đó các bạn thấy rằng là cái aura, tức là cái ánh hào quang xung quanh của các bạn, xung quanh cơ thể của các bạn, xung quanh tâm hồn của các bạn, nó sẽ phát ra một cái tần số rất là đẹp, rất là cao. Khi đó thì các bạn sẽ có thể đón nhận những cái điều tuyệt vời vào trong cuộc đời của các bạn, đặc biệt là những cái tình yêu thương rất là dạt dào, rất là bay bổng. Ở đây mình biết là các bạn là những cái người có tâm hồn bay bổng, có tâm hồn nghệ sĩ. Vì vậy cho nên là các bạn sẽ rất là thích những cái câu chuyện tình cảm lãng mạn, mà ở trong đó nó viết lên những cái câu chuyện tuyệt vời cho hành trình sống của các bạn, với một cái người mà các bạn đồng hành cùng, tràn đầy sự ngọt ngào, thương yêu, thấu hiểu lẫn nhau. Và ở đây mình có relationship patterns. It takes strength to recognize the need for change.
thì đây là một cái lá giống như lá The Tower luôn. Đấy là đã đến lúc cái patterns, cái vòng lặp, cái sự lặp đi lặp lại nó cần được chấm dứt rồi. Và vũ trụ nhắc cho các bạn nhớ rằng là đây là lúc để các bạn thay đổi. Đây là lúc để các bạn đón nhận cái sự đổi thay, cái sự tươi mới vào trong cuộc đời của các bạn. Hãy chấp nhận đối diện với cái sự khó khăn lúc đầu như thế này, đối diện với cái sự thay đổi nó không quá đơn giản này, để rồi sau đó ánh sáng nơi cuối con đường hầm sẽ đến với các bạn. Các bạn sẽ tìm thấy ánh sáng, tìm thấy mặt trời của riêng mình, và mặt trời đó chính là mặt trời ở trong tâm của các bạn. Mặt trời đó chính là bản thân của các bạn. Các bạn tỏa sáng, các bạn thu hút, thì lúc đấy những niềm vui, những sự hạnh phúc, những mối quan hệ tốt đẹp, mối quan hệ tình cảm, mối quan hệ về bạn bè các thứ, nó sẽ vòng quay, nó sẽ đến bên các bạn một cách rất là mượt mà. Nó sẽ cho các bạn tình yêu, sự vui vẻ, sự vui tươi, sự hạnh phúc, sự tự hào, sự chiến thắng. Và cuối cùng mình có cái embrace your emotions, allow your feelings to surface and be accepted. Thì ở đây nó nói về cái việc rằng là các bạn hãy ôm trọn lấy cảm xúc của mình. Mỗi khi mà các bạn cảm thấy là các bạn khó khăn, các bạn cảm thấy các bạn không chịu đựng được cái sự cô đơn, cái sự lẻ loi, cái sự cô độc, cái sự mà lẻ bóng khi các bạn ở một mình, khi các bạn không ở trong một mối quan hệ, thì hãy ôm trọn lấy cảm xúc của bản thân mình. Ôm cái cảm xúc buồn, ôm cái cảm xúc cô đơn, ôm trọn lấy cảm xúc cảm thấy mịt mờ về tương lai, không the unknown. Đó chính là ôm trọn cái sự không chắc chắn về cuộc đời, và tin tưởng vào vũ trụ, tin tưởng vào bản thân rằng mọi thứ rồi sẽ ổn, mọi thứ rồi sẽ đi lại vào cái vòng chu kỳ của nó, một cái chu kỳ mới. Mọi thứ rồi sẽ diễn tiếp vào một cái chu kỳ quỹ đạo mới của nó, và tất cả mọi thứ rồi sẽ tuyệt vời, bởi vì bạn xứng đáng với sự tuyệt vời đó. Thì hãy nhớ với cái lời khuyên này của vũ trụ, đó chính là embrace your emotions. Hãy ghi nhớ điều này, bởi vì mình biết khi mà các bạn ở một mình thì sẽ rất dễ nó gây ra cái cảm xúc là cô đơn, giống như bài hát Cô đơn trên sofa. Tức là các bạn không biết phải làm gì ngoài việc kết bạn với những cái điều mà trái tim của bạn mong ước. Các bạn sẽ tìm cách để mà trốn tránh cái cảm xúc đấy. Tuy nhiên thì không cần làm như vậy, các bạn chỉ cần hít thở thật là sâu. Hít vào, thở ra, các bạn chú ý đến cái hơi thở của mình. Thở vào các bạn biết rằng cái hơi thở đó nó đang tràn ngập cơ thể của mình. Thở ra các bạn biết rằng là các bạn đẩy ra những cái năng lượng tiêu cực. Và khi đó thì các bạn tưởng tượng được cái điều đấy, và các bạn ôm trọn lấy cái hơi thở, ôm trọn lấy cái vòng xoay trong cơ thể của mình, và biết rằng là cơ thể của các bạn nó giống như là một cái ngôi đền tâm linh. Các bạn yêu cơ thể của các bạn ôm trọn cảm xúc của các bạn thấu hiểu cái hành trình phát triển tâm linh của mình, và các bạn sẵn sàng để cho các bạn có thời gian cô đơn một thời gian, có thể là độc thân một thời gian, sau đó thì trau dồi vào cho bản thân của mình những cái bài học tốt, trau dồi trang bị cho bản thân mình những cái tình yêu nó tràn ngập trước, để sau đó thì các bạn sẽ có cái hành trang, các bạn có cái sức mạnh, các bạn có cái vũ khí về tình yêu thương để các bạn sẵn sàng đón nhận và chấp nhận những cái điều tuyệt vời nó xứng đáng với các bạn. Chỉ khi đó thì những cái thứ tuyệt vời, những cái thứ nó long lanh lấp lánh đầy ánh sáng nó sẽ đến với cuộc đời của các bạn, từ tình yêu cho đến những lĩnh vực khác. Và đây là trải bài của mình dành cho các bạn ngày hôm nay, liên quan đến tình yêu, thông điệp tình yêu của mà resonate với các bạn. Vậy thì bạn nào mà thấy cái thông tin này resonate với cuộc sống của các bạn, hãy comment ở bên dưới nhé. Và đừng quên like, share và đăng ký để xem nhiều nội dung hơn. Xin chào và hẹn gặp lại.